Quý vị và các bạn thân mến, Thượng tọa Thích Minh Niệm là một vị thiền sư được đông đảo Phật tử, đại chúng ở Việt Nam và hải ngoại biết tới, thông qua những bài giảng về Phật giáo vô cùng sâu sắc và ý nghĩa trên các phương tiện truyền thông khác nhau. Bên cạnh đó, Thượng tọa Thích Minh Niệm cũng là một chân tu có tấm lòng từ bi và có nhiều đóng góp to lớn đối với nền Phật giáo nước nhà. Qua bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng sẽ giúp quý vị và các bạn tìm hiểu rõ hơn về tiểu sử thân thế, đạo nghiệp tu hành, thành quả đạt được và những tác phẩm nổi tiếng của Thượng tọa Thiền sư Thích Minh Niệm thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Tiểu sử Thượng tọa Thiền sư Thích Minh Niệm là ai? Thượng tọa Thích Minh Niệm có thế danh là Lê Quốc Triều, thầy sinh vào năm 1975 ở huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang. Thầy vốn được sinh ra và lớn lên trong một gia đình có truyền thống làm nghề nông lâu năm. Trong suốt quãng thời gian niên thiếu của mình, thầy chủ yếu sinh sống tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang mà không đi bất cứ nơi nào khác. Vào năm 1992, khi thầy Thích Minh Niệm đã tròn 17 tuổi, ngay sau khi tốt nghiệp cấp trung học phổ thông, thầy đã chính thức xuất gia tu tập và nghiên cứu tư tưởng Phật giáo Đại thừa tại Phật học viện Huệ Nghiêm, thành phố Hồ Chí Minh. Khi này thầy đã lấy pháp danh là Minh Niệm. Tại đây, thầy không chỉ được thọ giáo rất nhiều kiến thức sâu rộng của tư tưởng Phật giáo Đại thừa, mà còn được dìu dắt bởi những vị hòa thượng uyên bác, giúp ích cho thầy rất nhiều trên hành trình tu tập, hành đạo của bản thân. Tuy nhiên, cuộc đời mỗi người không ai có thể đoán trước, chỉ không lâu sau khi đã xuất gia, thầy Thích Minh Niệm đã phải nhận một thông tin cực kỳ đau buồn, đó là cả cha và mẹ của thầy đều mất cùng một lúc do tai nạn giao thông. Đây là một nỗi đau cực kỳ to lớn mà không ai có thể chịu đựng được. Đứng trước nỗi đau và mất mát khủng khiếp nhất của đời người này, thầy Thích Minh Niệm đã hoàn toàn bị gục ngã, đau khổ. Thầy đã nhận thấy rằng, dù bản thân mình đã trải qua quá trình tu thân học đạo, thế nhưng lại chưa thực sự bước vào con đường chuyển hóa, tu hành chính quả để có thể vượt qua nỗi đau. Điều này sau đó đã được thầy Thích Minh Niệm nhắc đi nhắc lại khá nhiều lần trong các buổi thuyết giảng Phật Pháp do chính thầy tổ chức, để từ đó các chư Phật tử và tăng ni có thể hiểu được hành trình vượt qua nỗi đau, trong đó điều trước hết là bản thân mình cần phải thực sự đối diện với nó. Sau khi thầy Thích Minh Niệm đã đối diện với nỗi đau lớn, đó là mất cùng lúc cả cha lẫn mẹ, thầy quyết định tìm đến với thiền. Thầy đã tiếp cận với dòng thiền của thiền sư Ajahn Chah ngay từ những bài học cơ bản nhất về tứ niệm xứ. Đây cũng chính là thời điểm mà thầy cảm thấy bản thân mình giống như đang sống lại từng ngày và bắt đầu quá trình tu hành đích thực mà trước đó thầy chưa từng được trải nghiệm. Những thành quả và quá trình tu hành của Thượng tọa Thích Minh Niệm. Năm 1992, thầy Thích Minh Niệm bắt đầu xuất gia và tu học tại Phật học viện Huệ Nghiêm, thành phố Hồ Chí Minh. Tại đây, thầy đã tiếp thu được những tư tưởng truyền thống Phật giáo Đại thừa. Năm 2001, thầy Thích Minh Niệm sang Pháp tu học dưới sự truyền dạy của thiền sư Thích Nhất Hạnh. Thầy đã được thực hành dòng thiền hiện pháp lạc trú. Từ đó thầy đã chính thức bước lên con đường thiền tập. Năm 2005, thầy Thích Minh Niệm bắt đầu bước sang thực hành thiền Vipassana, dòng quán tâm, dưới sự dẫn dắt của thiền sư Sayadaw U Tejaniya, ngay tại Mỹ. Năm 2010, thầy Thích Minh Niệm đã cho ra xuất bản một cuốn sách đầu tay viết về tâm lý, có tên là Hiểu về trái tim. Đây được xem như là một hiện tượng vì nó là cuốn sách có nội dung tâm lý đầu tiên của người Việt, đã được bán chạy nhất trong nhiều năm cho đến tận bây giờ. Cuốn sách này được dịch sang nhiều thứ tiếng khác nhau và từng được bình chọn là cuốn sách được nhiều người yêu thích nhất. Năm 2011, thầy đã tự mình thực hiện một hành trình tu bụi, thầy đi bộ qua 25 tiểu bang lớn nhỏ trên khắp nước Mỹ. Trong quãng thời gian 3 năm đó, thầy chủ yếu sống một mình nơi hoang dã và làm tình nguyện viên ở một số trung tâm trị liệu tâm lý và các nông trại hoa màu. Năm 2014, thầy Thích Minh Niệm quay trở lại Việt Nam với những kiến thức đạt được trong quá trình tu tập. Thầy đã chia sẻ cho nhiều trường đại học, doanh nghiệp lớn nhỏ, phương thức trị liệu tâm lý và khai sáng tâm trí bằng thiền tập trên khắp đất nước. Năm 2015, sau khi về nước được một thời gian, tại bản Hoa Anh Đào, ở Bảo Lộc, Lâm Đồng, thầy đã sáng lập ra trung tâm hàm dưỡng tâm hồn và rèn luyện kỹ năng sống. Đây chính là nơi chữa lành những vết thương tâm hồn, là một địa chỉ vô cùng tin cậy cho nhiều tăng ni, Phật tử mỗi khi tìm đến. Đồng thời đây cũng chính là nơi huấn luyện kỹ năng cho những chuyên gia về tâm lý trị liệu, chuyên phục vụ cho xã hội cộng đồng. Năm 2016, thầy Thích Minh Niệm tiếp tục xuất bản cuốn sách thứ hai có tên là Làm Như Chơi. Đây cũng là một trong những cuốn sách của thầy được bán chạy nhất. Năm 2021, thầy đã cho khởi động dự án đào tạo chuyên gia thiền tâm lý trị liệu tại Đà Lạt, Lâm Đồng. Đây là mô hình mang tính đột phá cao, hoàn toàn mới mẻ. Vì mô hình này giúp đào tạo các nhà chữa lành tâm lý bằng cách thiền tập,
chuyển hóa và khai sáng bản thân trong suốt 2 năm liên tục. Thầy Thích Minh Nghiệm và cộng đồng miền tỉnh thức thời gian gần đây phát triển nhiều dự án mang tính nuôi dưỡng tâm hồn, giúp đại chúng khắp xa gần nâng dậy tinh thần, nhất là trong bối cảnh cả nhân loại đang đứng trước một trận đại dịch Covid-19 mà chưa thể chấm dứt hoàn toàn. Điển hình có thể kể đến các dự án như là các chuỗi radio, nâng dậy tâm hồn, bình yên giữa biến động và chỉ tình thương ở lại được thường xuyên phát sóng trên kênh YouTube và Spotify. Do đó mà các vị độc giả hoàn toàn có thể tìm xem lại trên mạng Internet một cách dễ dàng. Những tác phẩm hay nhất của Thượng tọa Thích Minh Nghiệm. Tác phẩm đầu tay Hiểu về trái tim của thầy Thích Minh Nghiệm đã được ra mắt vào năm 2011. Đây hoàn toàn không phải là một tác phẩm có nội dung chuyên về thuyết giảng các giáo lý của Phật Pháp, mà đó là một tác phẩm được thầy chuyên đề cập tới những vấn đề rất đời thường, nhiều điều trăn trở suy nghĩ nhưng mà lại cực kỳ nhân sinh, ít nhiều bất cứ ai cũng đã từng phải trải qua trong cuộc đời. Tác phẩm Hiểu về trái tim giúp truyền đạt những suy ngẫm, lý giải về hạnh phúc, tình yêu, khổ đau, cô đơn, yếu đuối tuyệt vọng, đủ tất cả những hỉ nộ ái ố của đời người đã được diễn giải dưới góc nhìn của một nhà tu hành. Bằng cách lý giải dễ hiểu, cùng với lối hành văn gần gũi, khiến người đọc khi được đối diện với những vấn đề được khắc họa trong cuốn sách, giống như đang cảm thấy nút thắt được gỡ bỏ, biết cách chấp nhận, để thấy mọi sự vật, sự việc, qua đó tâm hồn mới trở nên nhẹ nhàng, thanh thản hơn. Đến năm 2016, thầy Thích Minh Nghiệm tiếp tục cho ra đời cuốn sách thứ hai của mình mang tựa đề Làm Như Chơi. Đây là cuốn sách đã nối tiếp những thành công của cuốn sách đầu tiên Hiểu về trái tim. Cuốn sách thứ hai này cũng sử dụng một lối hành văn vô cùng đơn giản, xúc tích, ngắn gọn và giản dị, phù hợp với tất cả mọi đối tượng độc giả trên cả nước. Hiện cuốn sách này đang được rất nhiều độc giả trẻ tuổi đang trên con đường tu thân, làm quen với thiền và tìm hiểu về Phật giáo vô cùng yêu thích và sử dụng để làm tài liệu hàng ngày. Bên cạnh đó, mặc dù thầy Thích Minh Nghiệm hiện đang sống định cư ở Mỹ, thế nhưng thầy lại rất nổi tiếng và được yêu mến bởi nhiều độc giả, chư tăng ni và Phật tử đang sinh sống ở trong và ngoài nước. Mỗi khi được theo dõi thầy qua những bài giảng, những buổi pháp thoại được đăng tải trên YouTube, Facebook và nhiều phương tiện thông tin đại chúng khác. Một số bài giảng hay nhất của Thượng tọa Thích Minh Nghiệm. Bên cạnh việc sáng tác sách, thầy Thích Minh Nghiệm vẫn thường có sở thích chia sẻ những bài giảng, tổ chức các buổi thuyết pháp trên mạng xã hội để đông đảo chư tăng ni, Phật tử gần xa có thể theo dõi và lắng nghe. Những bài giảng không chỉ cô đọng, tập trung vào những vấn đề quan trọng, mà nó còn rất gần gũi, dễ hiểu và phù hợp đối với đông đảo đại chúng. Sau đây là một số bài giảng hay nhất của thầy mà độc giả có thể tham khảo. Sống nhân từ cuộc đời sẽ nhẹ nhõm. Thiền và lãnh đạo. Chăm sóc phiền não bằng năng lượng tỉnh thức. Chữa lành là trở về với chính mình. Đâu là ý nghĩa của cuộc sống? Làm sao để tha thứ cho mình và người khác? Nhìn khổ đau bằng con mắt thức tỉnh. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.